Xuống bình thường mà. Chắc chưa lại bằng khăn xi phăng đâu nhỉ? Không, pha xi băng ở mình là nó lạnh theo kiểu buốt ấy. Nó gió ấy. Được cái là người đi xuống không thấy ai thở, chỉ thấy người đi lên thở thôi. Lên thở Lên thở như chó à. chiều lên ấy, như kiểu là chúng sinh bình đẳng ấy. Đứa nào cũng thở thôi, không có đứa nào mà không thở cả. Chiều lên Còn những con cây nha tè rồi. chiều lên là cỏ lúa bằng nhau hết. Ba cái thằng Trung Quốc nhìn to to béo béo đi gần gần mình. Thấy tở cười. Посидеть вот здесь вот посредине лечь. 老人和儿童注意安全。Number 3. Toilets should take care of their own belongings and the elderly and the children. 遇到雪天雨天的特殊情况，注意防滑，及时反应。 Đâu? Đầy núi này nó việc gì nó phải làm núi giả. Chẳng qua đấy nó san bằng cây đi thôi. Dangerous items in the car are not allowed in the car. 6. 客途当中期间不要拥挤，回游览。在进入窄小通道时，要按顺序出入。Number 6. Avoid guiding piling up during the peak hours. An indirect route for the touring is advised. 7. 记得任何人不得逗留。